Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Grifter là một bộ phim tội phạm kinh dị của Mỹ do Stephen Frears làm đạo diễn. Ông là một trong những đạo diễn mới xuất sắc của Anh vào thời điểm đó, và đây là bộ phim Mỹ đầu tiên mà ông làm đạo diễn. Bộ phim được dựa trên một cuốn tiểu thuyết những năm 1960 của Jim Thompson, nhưng lấy thời điểm hiện đại làm bối cảnh. Bộ phim xoay quanh ba nhân vật chính là Angelica Houghton trong vai Lily Dillon, John Cusack trong vai Roy Dillon, con trai của Lily, và Annette Bening trong vai Mira Langtry, người tình của Roy. Họ là những kẻ lừa đảo chuyên nghiệp và nhỏ mọn, khao khát kiếm tiền một cách nhanh chóng. Toàn bộ diễn biến của bộ phim là câu chuyện về những mối quan hệ cá nhân phức tạp và đen tối của họ. Lily Dillon là một kẻ lừa đảo kỳ cựu. Cô ấy làm việc cho Bobo Jotus, một nhà cái cá cược lớn. Trên đường đến La Jolla để tham gia các cuộc đua ngựa, cô dừng lại ở Los Angeles để thăm con trai Roy, một tay đua ngựa nhỏ mà cô đã không gặp trong 8 năm. Cô thấy anh ta đau đớn và chảy máu bên trong sau khi một trong những nạn nhân của anh ta bắt quả tang anh ta đang thực hiện một trò lừa đảo nhỏ và đánh anh ta bằng một cây gậy bóng chảy. Tại bệnh viện, Lily gặp bạn gái của Roy, Mira Langtry, người hơn con trai cô vài tuổi. Họ tỏ ra không hợp và cảm thấy khó chịu với nhau. Lily thúc giục con trai mình từ bỏ mối quan hệ và nói rằng anh ta không hợp với Mira. Mira giống như Roy và Lily, cũng là một kẻ lừa đảo và bịp bợm. Khi chủ nhà của cô đòi tiền thuê nhà, cô ấy sử dụng sức hấp dẫn tình dục của mình để dụ anh ta lên giường thay vì phải trả tiền. Cô ấy cũng đưa ra một đề nghị tương tự với một thợ kim hoàn để có được những gì cô ấy muốn cho một bộ vòng tay kim cương giả mà cô ấy đang cầm cố. Sau khi xuất viện, Roy đưa Mira đến La Jolla vào cuối tuần. Trên tàu, cô thấy anh đang tham gia vào một nhóm thủy thủ trong một trò chơi xúc xắc gian lận. Mira tiết lộ với Roy rằng cô ấy cũng là một bậc thầy về cờ bạc bịp và muốn lôi kéo anh vào một phi vụ lừa đảo lớn. Roy phản đối đề xuất này vì sợ cô ấy có thể cố lừa anh ta. Mira nhìn thấy sức mạnh của Lily đối với Roy nên đã đi theo cô đến một nhà nghỉ hẻo lánh, định giết cô ở đó, nhưng cuối cùng lại bị Lily bắn chết. Roy trở về nhà và phát hiện Lily đã đột nhập để lấy trộm tiền của mình. Khi Roy từ chối để Lily lấy tiền của mình, cô ấy đã tuyệt vọng cầu xin anh ta, sau đó cố gắng quyến rũ anh ta, thậm chí còn đi xa hơn để cám dỗ Roy bằng cách tuyên bố anh ta không thực sự là con trai của cô. Roy chán ghét và từ chối cô ấy. Lily tức giận vung chiếc cặp về phía Roy khiến anh chảy máu đến chết, nức nở bên xác con trai, nhưng cuối cùng Lily vẫn gom tiền, sau đó lái xe của Roy rồi biến mất vào bóng đêm. Như vậy, các bạn có thể thấy, cuối cùng tiền bạc vẫn là ưu tiên hàng đầu của những kẻ lừa đảo này. Vì tiền, họ sẵn sàng từ bỏ tất cả các mối quan hệ vốn đã gắn kết họ với nhau. Đây là một trong những bộ phim hay và thậm chí nó còn được chọn là một trong 10 bộ phim hay nhất năm 1990. Có lẽ cũng không có gì ngạc nhiên lắm khi bộ phim được thực hiện bởi một đạo diễn tài giỏi với một kịch bản tốt và dàn diễn viên chất lượng. John Cusack xuất hiện với một vai diễn lạ lẫm. Tôi chưa xem hết những bộ phim mà anh ấy đã đóng, nhưng tôi thường thấy anh ta xuất hiện trong các bộ phim mà anh ta vào vai những nhân vật chính diện, tử tế và nhiệt huyết. Nên việc anh vào vai một nhân vật phản diện với gương mặt điển trai, hiền lành và ngây thơ thực sự không phù hợp với một kẻ lừa đảo cho lắm. Nhưng có lẽ đó là mục đích của đạo diễn, bởi nhân vật Roy Dillon của John Cusack là một kẻ thực sự đáng thương và đáng được cảm thông. Anh ta chỉ như một đứa trẻ háo hức với những mánh khóe lừa đảo nhỏ lẻ của mình và mong muốn trở nên giỏi giang và thành thục hơn nữa. Nhưng anh còn quá non nớt và thực sự không có năng khiếu, cũng như thiếu sự lạnh lùng và tàn nhẫn cần thiết để có thể thành công. Bản thân anh ta cũng không có một tình yêu trọn vẹn với Mira, khi trong lòng anh biết rằng cô thực lòng không yêu anh ta mà chỉ lợi dụng anh ta để phục vụ những lợi ích cá nhân của mình. Và cuối cùng đau đớn nhất là anh ta chết trong một cuộc đối đầu tuyệt vọng với mẹ mình và bị chính tay của bà giết chết. Và trước khi chết, bà ta còn lừa dối và quyến rũ anh ta. Đây thực sự là một cú sốc đối với anh ấy. Thực sự là một điều đáng kinh tởm. Angelica Houghton có màn trình diễn tuyệt vời và thực sự là ngôi sao sáng của bộ phim. Vai diễn của cô ấy là một phụ nữ trung niên với mái tóc bạc trắng, quyến rũ, lạnh lùng và đầy quyết đoán. Cô ấy cân bằng hoàn hảo giữa những hành động tàn nhẫn tuyệt vọng với một mối quan tâm trung thực và tập trung của một người mẹ mà không hề cảm thấy sáo rỗng. Trong khi đó, Annette Bening chỉ đơn giản là sexy và khá nhí nhảnh, lợi dụng sự quyến rũ của mình để lừa các doanh nhân giàu có. Chính điều này làm cho Roy luôn cảm thấy phiền lòng. Anh ta luôn cảm thấy lòng trung thành của mình bị giằng xé giữa bạn gái và người mẹ gầy lạnh của mình. Tuy nhiên, bản thân tôi thấy, nếu anh ta cần tìm một người phụ nữ tốt, thì cô y tá chăm sóc anh ta ở bệnh viện là một gợi ý rất phù hợp. Cô ấy xinh đẹp, tử tế và chắc chắn là lương thiện. Tôi thực sự có cảm tình và ấn tượng với cô ấy. Ok, đến đây đủ rồi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.